Hi, xin chào các em. Hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em làm một bộ đồ kimono Nhật Bản đấy. Vì chị thấy nhiều bạn là thích vẽ kimono lắm, nên là hôm nay búp bê của chúng ta sẽ được mặc một bộ đồ kimono thật là xinh đẹp nha. Và chị đã làm thêm 3 khuôn mặt búp bê ở đây, và các em hãy comment xem là các em thích khuôn mặt nào nhất nha. Các em hãy xem là búp bê nào mặc bộ đồ kimono đẹp nhất nhé. Đây là tóc này, tóc chị để kiểu đơn giản thôi. Tóc này chị đã làm ở phần trước rồi nhá. Phần này thì chị chỉ làm thêm đồ trang sức ở trên đầu thôi. Búp bê này nhìn rất hiền lành đúng không? Búp bê này là chị làm từ trước đấy, còn 2 khuôn mặt kia là chị mới làm thôi. Đây này, khuôn mặt này thì hơi cá tính và nhìn sắc sảo đúng không? Nhìn ở khuôn mắt ấy, thể hiện ở khuôn mắt ấy. Chị tô màu xanh đấy, có mắt màu xanh. Đây là khuôn mặt này thì nhìn như nào nhỉ? Có đôi mắt thật là long lanh, nhưng mà không hiền nhỉ? Nhìn không hiền như búp bê đầu tiên. Khuôn mặt này hình như là hơi buồn. Đấy. Bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em làm chi tiết nha.